Record. Vita lushi hanolonde naku tumbao shua tu lo cho no sơ wa ke de kho chớ no trên chỉ tơ để có giờ cụ tu tia asabu shi ha thom asabu China Zakal Ito ku kayunya de ku isha so tai ki thao ku kilu kama ku shainya dahau kalu kama Begupa kacang mutai Ujalu jena tai Uyanu kasu Yuya katu Atsapu elu shihal tomu Atsapu China Zakal Ito ku kayunya Daku isha Chua tai ki thao ku kelu kama Aku syainya tahu kalau hamwa Aku pakacang mutai Ujalu jena mutai Uyalu kasih Yuya katu Kabul Shihal Isha So tai ki thao ku kelu kama
she heard hauv. Itu kayunya berkuisha, kedai itu pilu kamu. Udah lusi nalang deh. Nunaku tumbau suatu lata, nuna isyawa kenda kacana, cerita tika ya kutu thiab. nhớ rong say trong này chỉ có tên cha cho mọi cho chùa cho nhớ tao vào tao chế thia cho ta tao trả chế một hậu lử là cho nhớ tao hậu lử ở chế hai tên này nhớ luôn trong Minneapolis là luôn trong giải sinh khó thế là khó chơi ý dạng gọi nhớ rong trong này số lượng số tu nung nói giờ lúc ở thì tu tì ở xong ở pan năng gọi bây giờ lúc Thursday là giờ lúcที่ plan จะเกี่ยวhậu lửกูรู้vềหัวmaiก็จะสัญญาhậu lử nhớ luôn trong Minneapolis nhớ họ lúc chơi qua họ lựa của neighborhood community relations department của tôi sẽ kể bây giờ mong lo giá là khám các cái nhớ họ lu sủng can là lúc chơi qua họ lựa nhớ họ trong Minneapolis của neighborhood community relations department họ program này giờ của luôn trong Minneapolis họ program của cái phong yêu lon tại sao tung chùa WIXK EG cho sủng từ lúc bắt sang cái lúc sao tung chùa nhớ họ tao trong Saint Paul trong hiện tại tao này sẽ là cho nên cho chỉ sợ là tôi nó biết sĩ thảo số của tôi, nên cho chỉ tông nó biết sĩ thảo số của tôi là chỉ tông nó bé giá ta đâu là, họ nói cái program ở lúc lì từ một order của tôi số của tôi là tôi thả cho họ lựa kế nó các họ cũng nhắc trong Minneapolis thì chỉ ta lên đó, tao lúc trong Minneapolis này tên lúc chat tại lì giá cho nên chỉ có tên trả cả sẽ được nó các họ cũng, nếu nó giờ in lúc tranh tranh hàng biết sĩ thảo những số của tôi nó,有时他做好一考登门了，一考干嘛和 Radon。giờ ít khó cái mà của một tổ chức chuyên sinh của Alex giờ ít tu health inspector là ít tu qua chùa chùa cho cái mà kinh nghiệm nhau luôn trong Minneapolis nếu họ luôn trong Minneapolis thì nếu tôi là số của chùa nó giờ tôi nó biết gì thà thì giờ của tổ chức chuyên sinh như thế nào chỉ ta lên đầu từ mùa ba li giờ của tổ chức lù số của chùa nó bây giờ thà hay quan lù mong thì cũng giờ lù nu giờ lù ăn kỹ theo lù mong thì nên giờ anh em chỉ chú trong là số biết gì thà số của chùa nó cho họ tới mình là giờ tôi cái mà của Radon của nhau đó bây giờ phải cho chế nó này cái sĩ thà số non nếu chỉ ấy họ thì cho ấy trong công tác tôi tự đó niệm lòng là giờ để trả thì sĩ sĩ thà lu tại họ luôn trong Minneapolis cái ba chùa nhau luôn trong Minneapolis cho làm việc sinh số lượng số tu thì họ program nó ni hay cho trong đó bây giờ này chỉ có tên trả của nhau luôn trong Minneapolis thì sĩ cho nhau sang đó tên bà luôn nhận nên nhau rể luôn trong Minneapolis là để cho lũ cú song cú đó này tao khởi chế sĩ đó này chế năng thiên đó tiền tao chẳng taoอยากbiết thà nó chỉ là tiền cho cho nên nhau họ luôn trong Minneapolis để biết sinh học sinh thì xin cú trong tao cho cái tiền trả nó giờ cho nên nhau đó sang đầu cú thiên đó này để hai lần đó này cho nhiều gì nu nói giờ inu chính trang hàng tiếp nên lúc sau tao cho là chú trong rõ biết sĩ thà lý ý số mong là tao tên gì này thì nó cú giờ chơi cú tụ khoa sinh Alex là một khi mà tụi khi đó này thì là một thằng cho hay địa tụi cá mò Radon là giá trị ta sử dụng tên ta của thằng chơi của tụi họ xuất sinh và ít tụi giờ tụi mùa ba ít tụi Alex thì tụi cũng use scan tụi tao luôn mình Apple Store tụi long please Alex introduce yourself to our listeners on Mang Radio WIXK 1590. Hi, everyone. My name is Alex Volmer with the Minneapolis Health Department. I'm super excited to be here today. Thank you so much for having me and allowing me to talk about this very important topic in radon. It is something that is occurring in Minnesota much more than other parts of the country. So it's a really important topic. And so I'm really happy to be here and discussing it with all of you. Nhớ rằng của Alex Volmer của họ lựa cho tờ Minneapolis Health Department nhớ rằng luôn trong Minneapolis rồi sẽ nên tại tàu của tôi theo rồi cho tôi thật sẽ khỏi cái chính chế nữa chỉ lo cho họ luôn trong Minnesota nó. And also Scott, please introduce yourself as well.
There we go. Sorry about that. Hi, my name is Scott Wassman. I'm the Communications Coordinator with the Minneapolis Health Department. Thanks for having us. Nên rằng cũng bây giờ Scott was mình nhận ra Minneapolis Health Department của tụ chuyên dụng họ cái sĩ做路呢，让些在特别。Alex, what is radon? Alex, talk here a bit. Radon is not cheap. To come more radon, you're not cheap. Talk here. Yeah, Michael, thank you. So radon is a gas. It's naturally occurring. It comes from the soil. So it's kind of always happening and always dissipating all around us. But what's unique about it is that it's radioactive. And so that actually can cause health problems. And so what happens is radon gas, it's coming from the bedrock, it's coming from the soil, and it will dissipate and accumulate inside of our homes through cracks in our foundations, the home's foundations. And when you have a increased exposure to it, it can cause really serious health problems like lung cancer. Radon cho ít cho cái chỉ mua xỉ thế là chỉ trường xe đó chỉ là tờ họ tua nó yên nhau ít chữ nhau cho họ thì những chuyện xỉ như mua nhau cho họ tạm bộ xem mà li cho Radon cái nó tờ lo tới thời gian cho yếu và chế hơi tới mà tờ tây lô rồi chỉ đừng tận cái lo nhớ cho họ yếu lúc chế rồi là cơ tàu tới mình tôi dù thế cho Radon cái nó mà nó do radioactive cho nên cơ tàu cái món kinh cho dù chế xử lý more cancer trong là luôn chịu. Alex, can you talked about being radioactive? Can you explain that? Có khi mình chỉ radioactive là giờ thay đổi gì? Yeah, so radioactive, what that means is, so radon is actually a byproduct of uranium. Uranium is an energy source, and it breaks down, and radon is one of those compounds. And what happens is, because it's radioactive, it can actually change the cell structure of our lungs and our bodies, which then can cause cancer. Radon nó chỉ do nó lo trong uranium lo đó, thì uranium nó lo qua to hỏi ít ho nó do radon đó, ít ho nó do radioactive nó sai to từ nó lông to dù cho sầu nhớ đâu dù ít chè này qua to đâu dù luôn trừ cơ to mà cái món game. Alex, why is the city of Minneapolis so concerned about radon in the community, and why should people be concerned about radon in the state of Minnesota, especially including the city of Minneapolis? Bởi vì lý do cho luôn trong Minneapolis nó thì lý cho sinh cho tụ cam mỏ radon nó thì vì lý do là mấy bị sinh những cái tên là txhawjxeeb cho nhau luôn trong Minneapolis thì nhau thuộc lời Minnesota nó yếu chủ tránh phát cho tụ cam mỏ radon là vì lý do. Yeah, thanks, Michael. The reason why Minneapolis, the city of Minneapolis, is concerned about radon is because it is a health hazard, and we are very concerned about the well-being and the safety of our residents here. We want to make sure people understand risks of living in Minneapolis houses and have the resources and the education to be able to do something about that. So the city of Minneapolis wants to promote this education. Another thing about Minneapolis housing is that it's often older builds. You know, we have 100-year-old houses, and because of that, there's more cracks, there's more openings in the foundation. We have underground basements, which puts us closer to these radon gases. And therefore can increase our exposure. So we really want to be letting people know that there is this hazard, but then fortunately there is something that you can do about it too. Yeah, mà ở chỗ Minnesota nó chỉ lý do ít lúc rồi, nhưng mua cho nó lần đầu, từ khi mà nhớ cho họ lúc đầu Minneapolis nó chỉ họ cái mỏ radon nó cơ tàu cái món cái cho trận này bé nhớ trong lúc đó mình là bé xả cầu trận hay nhớ họ bé luôn trong đó một cái nhà sáng thì bé thế thì không thể cái tàu tới cái bán nó tới vào cái là một khi trong cái là bao hay tại vì ô lịch trả chỗ
trên mình bù lý theo lý mua tới cái khi nó cho họ nữa thế vì thì cho và chơi cho trò luôn cho mình bù lý nó nữa cho nữa ít nhiều cú cho rồi nữa trên nữa mua nhớ cho họ basement chơi nhớ mua tới cái nữa họ tới khỏi nữa tao cho họ là chơi tới tao thế nên cái tao lại nhớ cho họ lúc chơi. Alex, it seems like information have indicated that testing throughout Minnesota have shown that 40% of homes in Minnesota have very high levels of radon gas. And that means in simple terms, 100 homes, 40 homes will have high levels of radon gas in the home. Am I correct on that? Nhau lúc trong Minnesota nó trong này thì cho lũ chơi phơi tới là khi đó thì bao nhiêu phần buồn để cho chế nhau lúc sang Minnesota nó mua cho gas là cho chua radon làm tàu nhau là họ bao nhiêu phần buồn thì sai tàu thì ít bộ lúc chế từ thì bao nhiêu lúc mua cho chế và để ít bộ lúc để mua cho gas là cho radon và chua là nhau họ lúc chế và yêu họ khơi cái đó là một ít họ kabmob lung cancer to the no Yeah, Michael, that's correct. So testing that has already been done has shown that 40% of the homes in Minnesota have high levels of radon gas. This is actually for a couple of reasons. First is that the soil and the rocks that are underneath our homes in Minnesota are composed of these gases that allow for radon to exist. So granite, shale, limestone, these are very common rocks in Minnesota, and those have naturally occurring high levels of uranium. So they can do testing inside of those rocks to discover this uranium gas, and then testing in Minnesota homes shows that it's getting into the houses. The second reason why homes in Minnesota have high levels is because of the climate. We live in a cold climate for half of the year, and during those times we have our houses closed up. So the windows are all shut down, the doors are closed up, and we spend a lot of time indoors. And so when we are spending time indoors and the indoors are not being ventilated, the windows are closed, then that allows the gases to rise into the house and accumulate, and then we spend time inside and we have more exposure to those gases. Do mà có cái vị lý như vị linh đó thì nhớ cho luôn đâu mình sẽ nó là biết cho thì cho bác sĩ nhớ nó để cho họ mình sẽ nó mua cho bác sĩ xử lý granite lô shale lô limestone nó mua cho uranium nhớ cho họ lên tàu để những tàu cua lò thế cho bác sĩ nó lò thế như cua tàu cho ba chế để những bảo tàu hay thì bây giờ mua cho radon nó đừng ra tàu là cho họ cho ba cho chế là chế theo lý mua còn nhớ cho họ nó xia theo lý mua đầu ít họ kể thì do vì lý trả nó chỉ do vì hay thì nhớ cho họ mình sao ta nó chỉ bây mua chân tu nọ thầu lúc chân tu nó chỉ cho họ trông họ chạy mua chỉ khi đầu bỏ đi thầu chân tu sợ chỉ cho chua cho radon gas on ga là nhớ cho họ chỉ nữa xin nhớ cho họ chỉ chỉ khi họ trông chỉ khi họ chạy chỉ tự chỉ đầu bộ thì theo thầu lúc chân tu nó bên là nhớ cho họ bác sĩ đầu đua đi thầu chân tu sợ chỉ thầu là nhớ họ chỉ cho radon gas là tiếp là một nhớ cho họ chỉ dù họ là nhớ cho họ chỉ thế thì ô tô cho nó một cái phát triển rồi hàng đua. Follow-up questions, Alex. The Environmental Protection Agency consider Minnesota to be Zone 1 radon. What does that mean? Khi các thả sai thì nhớ là họ lưu sủng can Environmental Protection Agency là mua lưu sang Minnesota là cho là một zone in để cho kabmob và radon này nó có tàu tử lo nó yêu con đất chạy tàu đi. Yeah, Michael, that's correct. So Zone 1 by the Environmental Protection Agency means that it is that the conditions in Minnesota are the best for having high levels of radon. So there's 4 different zones, and Zone 1 is what is considered to be the bedrock that has the highest levels of radon. Yeah, mà Michael có những thứ cơ nhớ cho Minnesota nó chỉ nhà nó khó là số là hay tiệt là mà hay tiệt zone 1nó là yêu khó chạy tàu tiệt khó trả
giờ nó khó radon nó có cái tàu rong chấp lại rồi hành tàu chấp lại rồi em nên sao ta thì giờ là mới thì mới mày tàu thì dùng ý nó vì thì cho đấy cho có dễ nhớ cho nó mua cho radon gas nhớ cho họ tàu đùa. Thank you for that long, several follow-up questions, Alex. What are the risks from being exposed to radon? We talked about people spend a lot of time, a lot of our families are in the basement, in the home during winter. What are the risks of for that, you know, from exposure to radon? Hãy cho yếu tố chẳng phát chấp là có cho kỳ cho các món nó này, yếu tố kỳ cho các món nó cho radon nó dùng giá thì cho họ tăng mạnh yếu trừ sĩ dùng giá. Yeah, Michael. So the major health risk associated with radon is lung cancer, unfortunately. So that's a very serious thing, and this can come after long exposure to high levels of radon, and so that's the main concern. So that's really what we're looking for. Some of the intermediate kind of conditions that might get you thinking about this is, how do I use my house? Do I spend time in the basement? Do I sleep in the basement? Do I work in the basement? Maybe I have gardening tools or other types of foods in the basement that I like to use doing laundry. But if you are also exhibiting a chronic or a long-term cough, that could be a symptom that you've been exposed to radon. Giờ có radon giờ ít khỏi giờ có tàu mỏ đây giờ luôn trừ giờ để có giờ đâu có chơi mua radon nhớ đâu có tàu nhớ cho có chân đó nên đấy là nó chỉ có tàu có giờ mua phần là một món cancer cho cái luôn trừ hình tàu đùa nè thế có thì ở đây cái chỗ đó sai sửa sát cho hai tia có ở đây chỉ cho họ cái lúc trẻ có bác sĩ sĩ hơi nhớ cho họ cá đầu nhớ họ basement đó có bộ bự họ rồi có bộ trong cái nhà họ rồi có bộ đấy chỉ để sĩ sĩ hơi nhớ cho họ nên đấy giờ thì có mua nhớ ở đây đó cái nhóm này thì có phải mua họ hay là có nấu tôm đấy lo rồi nè chỉ tới rồi còn đấy giờ khi tao để cái nhớ cho nó cái chơi mua radon chẳng gas radon đó lại nó nè. Alex, how can people test their home for radon, and when should they test their home for radon? Hãy cho thì yêu sát bảo thì yêu chuyện của mình tụ cái món radon này yêu share từ thế trong đó yêu là muốn chúa chúa thế là muốn qua là test thế, you test you bắt đầu thế dùng giá. Yeah, that's a great question, Michael. So you can test your home whenever. You can test your home in the summer or the fall or the winter or the spring. We do recommend testing. We do a lot of outreach during these winter months, again, because the houses are closed up and because people are spending more time inside of the house. It also kind of creates those conditions that might cause radon levels to be higher inside the house. So if you're trying to see if there is high levels of radon, now would be a really good time to test. There's a few different options for doing the testing. There's short-term test kits, which you can buy yourself and perform yourself. You can get them at online retailers like Amazon or at home builder stores or a neighborhood hardware store. They're relatively cheap, less than $15, and they come with postage and analysis included. You can also hire professional radon measurement professionals to do testing as well. They can do longer term tests using more like sophisticated equipment, which can give you a little bit better of an answer. Giờ cái cua có lúc chế thầu lúc xí hơi từ loại gì tàu nè,แต่是lúc xí hơi bé bỏ rồi thì cái cua nó chỉ là lúc chạy đâu nọ hầu tới thầu chỉ khi họ trâu hàng thế chỉ khi họ chạy hàng thế nhớ họ lúc chạy hàng đùa,แต่是mấy cái sản cua thầu lúc chạy đâu sọn đâu lông đồng phong đâu chạy đâu nọ chạy lông đồng đặc á tôi chia đâu loại gì tàu cơ thì họ bé mà họ kể cái là một cua giờ có là mình dụ cái cua cái tụ khen là tàu cái mình dụ xử lý tàu Amazon rồi là chơi là mua khổng của khổng nó kiểu xí đó họ bắt chế nên cái chỉ kỳ hàng thiên chỉ cho cổ chỉ đồ thế họ có thiếu nó thì có hơn tiền là cho nên là giờ hoặc cho hậu lửa đó cua chuột cho vậy là nó thì là mà đi họ tôi cua sẽ chuột kia đó này thế. Alex, if people feel like they have been exposed to radon, what should they do?
giờ thì giờ thì chỉ cái tên xa thì tìm bạc cũng chỉ mua cho chua cho gas radon này tìm mà cũng trâu rồi này lấy chua đi chả. Yeah, so Michael, I would say that the first thing you want to do is if you think you've been exposed is make sure to get that test done. You know, if you think you've been exposed and you do a test and find that you've been living with high levels of radon, that could be a good indication. The next thing I would say to do is talk with your doctor about it, because they can actually do screening of your lungs to find out if you've been exposed. Yeah, mà Michael, số thân để giờ đây có xã tàu hay là có nhớ họ chơi nhưng mua radon chẳng cái radon đó là cái chứ mua họ test cho là một qua nữa thì cái xã để có tàu cho radon cái nó là cái chứ cái chứ là một qua mua họ là qua cái ta đâu cái thay bảo thiê họ chỉ ta lên đó là họ là một cho cái tụi thao một thải cái lấy mỗi cho cái là một qua cái lúc trừ sẽ có mua họ cái mua radon là nhớ cho họ. Thank you, Alex, for all of those responses that you provided. We'll take a 5 minutes break. We'll play the song, and then we'll come back in 5 minutes. Do what you need to do. Get you a cup of coffee or water, whatever you need to do, and come back. Be shortly. I'll be vinati da bima da alloy. Ne hani jana ji ke tene cha shada cha da mo de mo kho de ya la hong ji de tia ha la tu de zhong la shop be ma da shi ta li chi na ti na be ba da ala shi ta do na. Dua conmigo cierto, potelo shine away, ulo shiam jike sonye, ya to lo ko hai chao ko lo kulu si ulo shia mo chao nhai mô la chi rung đi tu cu lu tu đó lo chia cho cu u lu xia thiên mô lu chúa hoa của mưa tăng phố tao chi vì do con lúc con đi làm vì lý sang đang gió xia potelo ta chi buông đi Virginia, potelo vai để coi gió chỉ muốn your lòng xe vì chân kia có dùng có sống có tên lâu chỉ qua người có đã cố đã vì thế có lẽ có phía lên trên phía trao có đã tiền nó Dua conmigo cierto, potelo shine away, ulo shiam jike sonye, ya ta lo ko hai chao ko lo kulu si kulo shia
mỗi trâu có dài bộ là chỉ dùng đi đủ cô lu đó là trong con chia cho cô lu chia thiên mô lưu chúa phong của mưa tao có tao chỉ vì do cô lúc có in lành vì lý đang gió xe đàn có thể lúc ta chỉ bộ anh đi có chỉ do có thể lúc lại để có yêu chỉ muốn yêu lòng xe vì lý kia không bao giờ có sống có thể lúc chỉ muốn người có đã cố đã vì thế mà để có thiên linh trên thiên trao có đã tiền nó nhớ rồng thì gì cái tên là cha món thì chua cha nhớ tao vào tao chế nu nói nu Thursday nu ti để lu all li xong ở pan này có bé nu nó biết thả số của chú nó cho radon từ khoa sư sinh tụi tao lúc trong Minneapolis tôi biết thả mình chỉ cho số của chú nó cho radon từ cam món nó biết được ta thả mình chỉ ta nu mua cho là một số mình chỉ cho nên cho nhiều chỉ theo tao cái để hậu chỉ đó họ này từ khi đã thằng lúc share cái rồng đó ước sĩ mloog cho lúc sĩ thả số của chú nó Alex, are you there with me, Alex? I'm here, Michael. Thank you. Okay. Thank you for being patient with us. Can you tell if just the average family, if people are concerned and they want to test their home, can they tell by smelling or by seeing whether or not their home has radon? Giờ thì cái nhớ giờ ít có khoa từ họ lúc vào lúc chiều thì cái giống của sẽ cái lúc vào lúc chiều bỏ mua radon nữa, và bỏ mua thì giờ cái niên trừ rồi giờ thì nó bỏ rồi nó rồi cái thiết bảo thì cái lúc chiều là mua radon. Yeah, that's a great question, Michael. Unfortunately, radon it's odorless. It's also colorless, so you can't smell it, you can't see it. So really, the only way to know is if you're doing if you do that test and you find out what those levels are. I would say that if you are concerned about it, think about how you're using your house. Again, if you spend a lot of time in the basement, the best thing to do is do testing. Khó luôn nông trong cơ Michael. Cho có hay đua nó chỉ có chỉ tàu nó vì hay tiệt khó radon gas nó chỉ mua hết thùng xe là chỉ chỉ nó trừ thì chỉ mua xỉ chỉ bỏ hay tiệt giờ dùng đi trả giờ hay tiệt có một cái sơ sinh sơ này có họ tiết họ cái những nó là một包nó chỉ giờ chủ động là một cua sẽ cái包hay tiệt sẽ mua cho radon gas nó nhấn đầu mình trả hồi cái lúc chế thì chỉ cần đi là cho nó sao cho thì sẽ có lúc chế này có xí lịch trả này có bốn nhớ học cái basement đầu này như cái nhớ hòn đầu chế một cua sơ. Alex, many homes you mentioned earlier that radons are present in have a high percentage of being present in older homes. A lot of these homes are built with really good, sidewalk. Some have sidewalk around it or have solid foundation around it. How does radon get into a home and affect people? Hãy cho tụi các món radon như là một cái tròn được tính năng nó lúc hiện tại để tao mình cho chế và ta có thảm như thì cho chế cũ mà trong mình mua radon gì mua radon tao đùa thế thì cho chế nên lúc này nó bên nhau được tôi mua cho projet rồi cho làm một chút kỳ chế sản đồ giống thế là radon hơn cả tao rồi lúc chế trong bây giờ.
Yeah, those are really good questions, Michael. So like I said, radon, particularly in older homes, can be a little bit more vulnerable to experiencing radon, just because this wasn't so much a concern when the houses were built. You know, in Minneapolis in particular, a lot of our houses are 100 years old. And so the construction methods were a little bit different back then than what they would be today. So if you have any settling in the foundation, the house could be sitting really, really well and have really solid bones. But even some small cracks in the foundation could allow for radon gas to seep in. Oftentimes, if you have a sump pump because you're getting water in your basement, that's a hole in the ground that can allow radon gas to come in. Where your water pipes are coming into your house, that's a place where radon gas could come in. If you have a crawl space or an addition or a porch, you know, those are all areas that have more exposure to the soil, and that will allow some of the gases to seep into the house. Yeah mà nhớ cho họ thầu ấy lúc xí hơn nữa là cho chị cú ra là một cái sơ sinh đồ nữa vì hệ thì cho cho tạm mình phụ nữ mà cái phần đầu cái trái bộ xong rồi nè thầu lúc xí hơi tôi cho vào chị đó là chỉ một cái sơ sinh cho hết thì một cho về đằng cái sao là cái đồ chị là thì giờ thì cái lúc vào chị giờ thì出了之后了giờ thì giờ cũng mua sự mà tờ tên nữa rồi họ nó thì cho nghệ nó những cái đồ là đồ chị lên đó thì chỉ tạo nên số là hay để có một cái sun pump ở chỗ sub pump thì chỗ này chơi rồi dùng cái đồ là chỗ này ấy nó là thay vì là mới chỗ đây là chỉ tự cái đồ lúc chị là chỉ tên tự là nhưng ô tô nhưng như thì cho ô tô cho ra là cái đừng cái lọ tô cho họ thế nào chỉ tạo được số là cho có một nhưng mà ấy lúc push cho cái lúc chị nè thì tên tự như tên cho trả cho nghe sự những cái tàu là nhớ cho hồi nhiều lúc chị. Alice, is there public information that can help you identify whether or not the home that you will buy or the home that you're living in the past that was tested for positive radon? Or if more cho lu kia tờ làm mấy cái hạt tiền, giờ you support you lúc chế you chỉ you are lo, giờ lúc chế you nên không nhớ được là giá tàn không lo, qua mua radon nhớ lúc chế họ. Yeah, it's a good question. Unfortunately, the information about where testing has been done is not publicly available. So you can't look that up to see if a house has had testing done. But there are new laws in Minnesota that were put into place a couple of years ago that do require disclosure of radon test results if you've done testing on your house. So if you're buying a house that had a radon test, they would have to disclose that information. Also, if you see what is called a radon mitigation system at a house, that is a good indication that was installed because there was high levels of radon there. But if you do see a mitigation system, that's actually a really good sign because that means that something is being done about the radon levels. Yeah, cái khẩu lượng nông trong cơ, cái chơi họ năng qua thầu là qua nó chỉ biết cái chơi giờ khẩu chơi kia hay là qua ta chơi từ lại họ mua cho radon gas nhớ cho họ là ta chỉ nó mới cho cái của mà chia giờ thì nó từ mua nó chơi lại chủ tàu kia thì giờ là tới tàu qua họ chơi mua qua đồ cho radon gas là chỉ tàu thật là mua nó chơi lại chủ tàu mua hay kia tàu thì giờ chỉ tàu là sử giờ hay thì có một bỏ đi lúc vào chơi có bỏ là mua họ radon mitigation system là mua qua đồ họ nữa thì họ đã chạy tàu cho là yên mua cho radon nhớ đồ họ rồiแต่是不可能知道踩到的那其中也踩到的那严重的别的了的，哎那不莫个做了么，这个刀可能了么比考可能了。Alex, I think one of the challenge for our community and other community as well is if you find out that your house has radon, what do? Who do you call? Where do you go for help? Can you help us understand that? If họ nhiều rồi thì chúng tôi bị chuyện này không thể lựa hại năng thế mà giờ thì thầu you bỏ thì ô cứ chuyện nào mua cho gas cho chua radon nó là thì cứ yêu đi cha cứ chỉ muốn chia tao cho nên tôi ba cú này giờ thì cứ chỉ chơi luôn.
Yeah, these are really great questions. You know, it's you don't want to find yourself in a situation where you don't have anywhere to turn to. So fortunately, there are a lot of resources out there to help. Again, Minnesota enacted a couple of laws recently, and so all radon testers have to be licensed, and in the state of Minnesota. And the information for those testers are available on the Minnesota Department of Health websites. So that's a really good resource. They're licensed, they have gone through training, so they can talk with you about your radon levels as well as options for mitigating and reducing those levels. If you live in Minneapolis, you can always call 311 to connect to the Minneapolis Health Department. We have Hmong speaking staff on board, and we have translators available to help communicate any questions you might have or test results that you might have. Additionally, we also have grant resources available that can help pay for the cost of doing testing and mitigation. Giờ cái họ rong nông rong cái nè, cái chỉ xã có bỏ tàu hay là cái nhớ đâu họ rong này nói chỉ mua cái bá thì chỉ tao lên là một bá, nhớ cho họ luôn đâu mình sợ ta nó chỉ tan thôi chẳng này giờ là một cua đó là lợi chủ tao là một cái tàu đã lại sen lợi chỉ sao tao đã lấy một cỡ lấy một nó cỡ lấy bao giờ lợi chỉ lợi chủ tao là qua lại sen cho Minnesota Department of Health chỉ là theo là một cua mua họ là một cua tàu đồ cho nó thì giờ thì có nhớ cho họ luôn đâu Minneapolis là chỉ có khu tàu đồ PEE là một tôi cho rằng Minneapolis Health Department mua cho nên xài lượng mốc thế cho nên là một bát tàu đồ này thế chỉ ta lên đó xứ là họ mua ý cho như bát đó là một trâu cho nên là tốt cần là một cho họ cái cho là một cái qua cái radon gas nữa mua chơi đùa nhá cho họ là nó chạy theo. Alex, I know that you talked about some of these resources. I know that I'm aware that they're state program. Can you talk a little bit more about state programs that can help family address radon issues, and also any other resources that people could tap into, especially multi-language resources that they could tap into to help them deal with the radon issue. Có thà mình chỉ xem nhau là whole state này là thì bên lúc sáng này nếu mua cho cái vajtsev rồi đi chặt đó cho nên chỉ có thể là cho hai cho là một cua thì là một tivthaiv tụ kabmob radon nó một thiết chỉ ta lên đây có một lý do và cái ba chuột rồi chỉ có thể là cho especially là thì họ cho nên và chỉ cho lù mi cả chỉ cho lù ăn kín nữa. Yeah, these are great questions, Michael. So just the first off, there is, like I said, we have grant programs available, which have awards up to $10,000 to do repairs inside of houses. Radon is one of those repairs. We also can look at other issues like cold, heat, pest issues, lead-based paint, a lot of other healthy homes hazards that we might find. As far as radon, we also are currently, for listeners of this program, we're also giving away free radon test kits. So if you call 311, you can request one of those. If you live in Minneapolis, that's great. Otherwise, the state of Minnesota also has discounted test kits. You can get one from their site at mn.radon.com for only $12.95. If you have moved into a house that has a radon mitigation system, you can actually call the Minnesota Department of Health and they will come out and do a free inspection of the system to make sure that it's working. And like I said, we have our grant programs. We have a few others that we can connect you with through our program, through the states, as well as community partners. And so if you call 311, we would be able to help and kind of talk through those options. Yeah, họ luôn trong trong cái kia. Do thì bé mua cái program là một bá nhia cho nên người lợi tốt cần là một call là lúc bắt chơi đâu tại radon cái nó thia là một call lúc chơi xử lý mua cho hilo lấy cho mua cá nó nhớ cho bắt chơi lo với mua cho cổ phá là một bá cho phần đầu thia chỉ ta lên đầu lấy cho nên nông khó sẽ tốt cho
số sự là xin đó chắc tới đó rồi gì này đồ bé ý cái này nhớ đồ đã lúc đầu mình đi boli nó chỉ bé mua giống mua ít cho chỗ này cháu chỗ này cho là một qua nên lúc trẻ sẽ bỏ mua thì ở đây mua ít cho ở đây cái là một trò có Radon.com là một là chỉ này ở tôi ít cho bây giờ cho tôi qua nữa ở giờ Minnesota Radon.com nhá ít khó hiện tại cho tôi qua nó chỉ có rồi cho chụp chỉ sen chỉ ta lên đời sư bây họ mua đâu có kể là một bát tàu thế ấy giờ hay thì này bỏ tàu thì này lúc chế nên dù là này nhỏ ấy nửa tiếng mua họ nhà nó radar mitigation system nhất trong đó lỡ nó chỉ này họ hỗ trợ trong đó Minnesota Department of Health ở bên Mỹ họ tua qua sure thì nhà nó họ tua sai sure sai họ可能họ dùng嚟trả thì Alex, thank you so much for coming on Hmong Radio and share this very important information with our community and our listeners. This is even for me, this is a lot of brand new information. And I just got a text from a friend of mine saying that he's now is going to find a way to test his home. And so greatly appreciate the information you're sharing, timely as well because of winter and people are staying inside. And the weather indicated that this evening, tomorrow is going to be super cold. So again, thank you so much for coming on Hmong Radio, and thank you to the work that you and your departments are doing. And we greatly appreciate the information you share, and Scott for coming and being, a good listener as well. Looking forward to continue working with you on this. And enjoy the rest of the day. It's beautiful outside. It's sunny, but it's going to be super cold this evening and tomorrow. So thank you again so much for coming in. Thank you, Scott. Thank you to Pa as well. What cho Scott here, or cho Alex, or to show what you know to touch Radon to pick and it's getting Lucia no what cho donate here. Just share the Lucia little Daniel Dashitado. Thank you so much. What Johnny Ticket and Hoshitan, that's all Radon, Alex, Nyaro Talundum, Minneapolis, Chitalin, the more party or children to what you know to Patsalu, to pay your Katin Cha, near Ticket and Chashada to do. Which thank you so much to Alex and his co worker. Here on your Ticket and Chalu Chata, Hetiata Shinoya, Lujan, Nola, Yalundum, Minneapolis. Lundong Minneapolis more winter parking restrictions. Like you have there more gates to gate day che vì thì giờ thì từ more down snow down chỉ biết more snow emergency New York just snow emergency nó nhiều một trong đó lúc lâu lì tí vì thì thầu more snow down là luôn trong thì biết more snow emergency nữa là chỉ này ở châu tàu này cho che đầu trời lên luôn trong sao chạy thạc thiệt trong này choวันนี้我只晓得thì cái sắp bao thìวันนี้đầu lòng nó tao là mua snow là luôn trong Minneapolis và mua snow emergency chú cái và để che là cho nên tao tụi sắp tông như trâu bê bao gì snow đó là SNOW trâu bê bao gì snow là do thì nên một trò hậu luôn trong Minneapolis hậu website show online là your computer và your Minneapolis MN.gov /snow SNOW. Khi lên đó này hay chụp bao nhiêu khu vực của sát thông để đó là tàu trâu bê ở xa bê xuống trâu bê ở xa bê xuống là khu vực của mà thiệt này là tàu yang có được bao nhiêu bây giờ chỉ có thể tra ít chia chẳng chỉ tàu bao loạn chỉ dòng thiệt chẳng như đó nên chia thì hay thì như đó thì khu vực của là tàu tuần này bây giờ của sát thông để đó và họ luôn trong Minneapolis. Khi đó này chỉ ta lên đó lúc chặt tại khi đó này thì luôn trong Minneapolis cho chuyên trong là Yellow City Council lỡ tàu cho chạy và cho lưu hậu lử là mua lưu roof depot building nè, nhớ để cho cái hauv campus expansion project là như là有么很多tour đó này khi lên đó này cho nhớ tàu luôn trong Minneapolis cái này bao thì lưu roof depot building ว่าแต่ฉันย้อนรำได้จะขอเลยวันแผ่นเชียอยู่
và là một chỉ có để cho cái và hauv là của cái hauv campus expansion project đó khi lên đó cho nhau luôn trong Minneapolis cái này bao còn đó giờ ít khó và lấy lòng chỉ khó luôn trong Minneapolis còn nếu mua và hậu lử đâu nếu họ mua và chờ đâu là lúc gì cho xí đâu là mua kế và mang lại giá tăng tiền nào kia đó này chỉ có thể trả còn này sẽ là bao giờ này chúng ta lên đó luôn trong Minneapolis bao nhiêu và họ luôn cho là mấy cái sản của partnership engagement fund your key application là your key application cho all planning của bên nó là khi đó này cho công hậu ba là mấy cái sản và này mua bằng xử lý là một và thọ bao nhiêu nó là tao ý đó là một số chi tiêu phá đó là cho project là cho cái your ba là mấy cái sản mình有冇就幫人哋真係諗冇睇，因為好中意 Minneapolis，佢幫人係個 partnership engagement fund，佢哋那種呢就我知嘅，咁呢啲包一達好落嚟，冇就是一項入嘅，年夜入嚟，咁咧佢哋那比如 website 你要批到如到時如理地個邊啊，就有冇夠khó嘅人，你每啲 form 因為都 website 佢哋有個上ใจ個殺到สามวันเชื่อมุดทอป้อนเนี่ยนะก็จุดต่อจอก็ได้ interest form นั่นนะได้ interest form มาอย่าได้ form ได้ form ว่าก็ชอบเพียที่ก็สนใจที่ก็สาเตาที่ก็สาเราหมู่ว่าทอป้อนเนี่ยเราหมู่ป้าแล้วก็อีก project เต็มว่าก็อยู่ว่าวันแผ่นอยู่ว่าขอป้าเลยมีเป็นสัญญาณรุ่นตรงนี้เนี่ยเกี่ยวก็สู้จอดแต่ที่ก็สาเราหมู่ทอป้อนเนี่ยเนาะเกี่ยวรู้ว่าออริติก็ไปเกี่ยวรู้ก็เคลื่อนแต่ตรงนี้ที่จิตาเรื่องรู้อีรู้ว่าอีลิตาเราทอลเลยไปตัวชิถามันจีจ้องไอเดียขอป้อนเนี่ยนะยังป้ายาราชีนะอย่าติเชียแต่ก็ชิปก็สปองจีนะเจ้ก็หูสตองตัวกูเราเตานะเจ้าอีอเปอชาออีเปสุนเจ้าอีอเปอชาออีเปสุนแล้วยังก็สเตาลุ้นแรงอันนี้เราโชว์หัวจัวนะเจ้ก็เตาสตองเจ้าอีอเจ้าชาเปอปลอเปเจ้าอีอเจ้าชาเปปลอเปcho nên chỉ có thể trả cho con hậu mê hoặc chỉ nhia thế mà này họ budget là này bao nhiêu thì này lúc còn chỉ trả bê bỏ phá thì này mua bằng sự giờ là mua trâu chạy là mua thọ bao nhiêu là mua và cho nên mà nhia thọ là chỉ để giải á thì là nó này cho nên nhiều gì chỉ ta lên đó luôn trong Minneapolis có community connections conference trong trong nó giờ cho lúc trâu hiện tu lúc Saturday lúc trâu hiện tu tỷ cao thầu gì tăng sản rõ trongตัวbê tăng ta số khi ra đến đó trong này cho nhiều gì lúc conference nó giờ ilu và cái sao là shit thà từ chỉ gì đó nó chữ hổng trong Minneapolis nó làm bị sành bây giờ này số lượng số tuổi hiện nay sao tôi một ba lu và ít volunteer tôi một ba lu conference đó là tao đi xin này hồ sơ tông tụ là tao nè bây giờ tụ anh là part của volunteer đó họ lu conference đó thì này hồ tụ là tao chỉ ta lên đó là này hồ đó BEE này để sản đó ít mong thà cho lu community connections conference là yên tao ý anh cũng đi cho nhiều gì trong share thì tuần trước này cho số khoa chùa nó giờ thì nếu muốn lúa chỉ sẽ sinh tồn đúng trong Minneapolis nên tàu BEE cái này thì cũng sản lấy mong thả cũng sai luôn mong nếu muốn lúa nô lúa họ thì sẽ là này mà biết đâu tụ nên là chạy lúa đó còn đây là mua cho lúa này cho lòng gà cho không cần châu và hậu lúa họ luôn trong Minneapolis bị thiệt bao ba này và giờ thì nếu chỉ cho nếu chỉ bao lớn thì sao không cái cho cụ thả này tàu nó cụ tụ sát tông bắt đầu cụ thả này châu ý ở bên ở xa ở gì bên xuống找一不要下而已别说呢，我找着你叫你要记我给我地下了，我到这说话就都弄西塔说话就那早都干嘛 Radon 天气大领的叫路差的，我着呢，要点你十帮子的，我对我都是懂着呢，问题了，找一不要下而已别说，找一不要下而已别说，也我都是懂得多，我到我拢背后买个也是呀，我好累，伢拢从 Minneapolis，手机也蒙不了，伢拉卡面在个人，伢都好，我都 department 了，一路好干。châu của họ là neighborhood community relations department. Thì họ cần chỉ có thể trả sự đàn chỉ kiến nó cái giống sinh chỉ đồ lên nhà rồi này.
chúa ta rằng chúa ta sinh chỉ chúa ta trở thế trong nói chỉ bao nhiêu gì chúa con vô chúa vô đạo từ là chúa ta rằng chúa tu tin chính khẩn đau nhà bà chúa